bị bể đập, nước lên quá trời các bạn ơi. Giờ chỉ còn cái đọt không à, quá trời luôn. Thì bữa hổm nó là ngay có bơm mà giờ mưa hổm gài giờ bể chân luôn. Nó ngay cũng nó còn lú lên cái đọt được. Giờ đang chạy bò bò. Số anh em chống giỏi thiệt trên nhà. Đặt giỡn đặt lú luôn. Không biết chín cái gì dữ rồi kìa. Cái miếng lùng ở bên đó sau hè chỗ đó mà nước như bữa nay là hôm qua là chắc ngập đọt luôn quá. Ừ bên vậy hả? Mẹ cá lóc hết hồn cá lóc trời. Cá lóc chà bá luôn ha.
Rồi, một năm nữa là xong. Không có tự phải câu đó hoài. Đó. Chạy vô bỏ nữa là chạy kéo rồi cố lên. Đây rồi.